còn nhằm mục đích là để chống các vấn đề về trơn trượt ha. Rồi vỏ xe ở đây là vỏ xe mới 100% ha, vỏ xe mới 100%, ruột xe sáng ổn định ha. Đó thì xe, mỗi chiếc xe mình đều làm lại cho nó hoàn thiện ha, vỏ trước vỏ sau. Đây gài vẫn còn như quý cô chú anh chị và các bạn. Rồi vậy là cũng đã xong cái phiên live của mình. Thì tạm thời mình sẽ trao đổi thêm với quý cô chú anh chị và các bạn một chút xíu. Dạ chào anh Tính, chào anh Nhạn.